So I want to thank once again General Secretary Kong for his visit. I hope he has felt the warmth and hospitality that the American people feel towards all the people of Vietnam. And I certainly do look forward to visiting your beautiful country sometime in the future. Và một lần nữa tôi xin gửi tới ngài Tổng Bí thư cái lời chào mừng của tôi. Tôi hy vọng rằng ngài đã trong thời gian ở đây ngài đã cảm nhận được cái sự nồng nhiệt mà cái người nhân dân Hoa Kỳ đã suy nghĩ về người dân Việt Nam, và thì tôi cũng rất là mong là sẽ có dịp đến thăm đất nước của ngài. Xin cảm ơn ngài Tổng thống, thưa các quý vị và các bạn. Có lẽ cách đây 20 năm thì không ai có thể hình dung được rằng hôm nay tại phòng bầu dục và Nhà Trắng của Hoa Kỳ lại có một cái cuộc gặp rất là thú vị giữa Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam với Tổng thống Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ. Thank you, Mr. President, and good afternoon, ladies and gentlemen. I think that 20 years ago, not too many people would imagine a meeting, interesting meeting and substantive meeting between the General Secretary of the Communist Party of Vietnam and the President of the United States. Đúng như ngài Tổng thống vừa nói là chúng tôi có một cái cuộc trao đổi ý kiến với nhau rất là thân mật, thẳng thắn, xây dựng, chân tình. And as the President just mentioned, we had a cordial, constructive, positive and frank discussion with each other. Cái điều quan trọng là từ hai cái nước mà cựu thù với nhau, ngày nay đã trở thành bạn, trở thành đối tác, và hơn nữa là đối tác toàn diện, và sắp tới tương lai còn phát triển tốt hơn nữa. What is of utmost importance is that we have been transformed from former enemies to become friends, partners, comprehensive partners, and I'm convinced that our relationship will continue to grow in the future. Cái điều đó là nhờ cái tầm nhìn chiến lược, nhờ cái sự nỗ lực cố gắng của các nhà lãnh đạo của hai nước, nhưng đồng thời cũng là nhờ có cái sự ủng hộ rất là to lớn của nhân dân, thì cái quan hệ hai nước chúng ta nó phù hợp với cái lợi ích của nhân dân, đồng thời cũng phù hợp với cái xu thế phát triển trên thế giới hiện nay. Đó là hòa bình, hữu nghị, hợp tác, phát triển và cùng nhau thịnh vượng. I think these achievements are owed to the strategic vision and the efforts by all leaders of the two countries, but also thanks to the support, the full support of the peoples of the two countries, because it is in their interest that we want to promote this relationship. This relationship is also contributing significantly to peace, stability, cooperation for prosperity in the region and around the world. Đúng như ngài Tổng thống vừa nói là trong lịch sử quan hệ hai nước chúng ta cũng có những chương buồn. Thế nhưng mà với tinh thần là gác lại quá khứ, vượt qua khác biệt, phát huy tương đồng, hướng tới tương lai, hai nước chúng ta đã xây dựng được cái mối quan hệ đối tác hợp tác toàn diện như hiện nay. Like the President just mentioned, there has been a bad, difficult chapter in our history, but we have been able to rise above the past, to overcome differences, to promote our shared interest and look towards the future in order to build the comprehensive partnership that we have today. Tôi cũng vừa mới nói với ngài Tổng thống là quá khứ thì không ai có thể thay đổi được, nhưng mà tương lai là thuộc về trách nhiệm của chúng ta. And as I mentioned to the President in our meeting, the past cannot be changed, but the future depends on our action, and it is our responsibility to ensure a bright future. Trên cơ sở nhìn lại một cách toàn diện quan hệ hai nước trong thời gian vừa qua, nhất là 20 năm gần đây, chúng tôi và ngài Tổng thống cũng đã trao đổi sâu rộng và khá toàn diện cái hướng sắp tới hai nước phải tiếp tục phát triển cái quan hệ nó tốt đẹp hơn nữa, hướng tới một cái chất lượng tốt hơn, làm sâu sắc hơn cái mối quan hệ toàn diện. At the meeting today, the President and I reviewed the growth of our relations over the past 20 years, and we also discussed and agreed on the major directions for moving our relationship forward, to make it more substantive, more positive,
to build the mutual trust and cooperation between the two countries. Chúng tôi đều thống nhất sắp tới sẽ lãnh đạo các cái cơ quan và nhân dân hai nước cố gắng phát triển cái mối quan hệ toàn diện, kể cả về chính trị ngoại giao, về kinh tế đầu tư thương mại, về khoa học giáo dục, về đào tạo, về quốc phòng an ninh, về y tế môi trường, rồi giữ gìn cái đối phó với thành công với cái biến đổi khí hậu trên thế giới, và phối hợp tốt với nhau trên các cái lĩnh vực đa phương, trong đó có cả cái quan hệ về quốc phòng an ninh. And we agreed to continue to promote the comprehensive relationship between the two countries in all areas ranging from political, diplomatic cooperation to economic, trade, investment, education and training, environment, public health, responding to climate change, to defense and security cooperation, as well as better collaboration at regional and international forums. Với tinh thần thẳng thắn và xây dựng, chúng tôi cũng trao đổi về những vấn đề hiện nay mà còn đang vướng mắc, như là phải tiếp tục làm sao để sớm đàm phán kết thúc và ký kết được cái hiệp định TPP, rồi vấn đề nhân quyền, rồi vấn đề trên Biển Đông có những cái việc làm nó trái với pháp luật của quốc tế, với cái thỏa thuận của các nước ở trong khu vực, và cũng bày tỏ cái quan điểm quan ngại những cái tình hình diễn biến mới gần đây trên Biển Đông. In a constructive and candid manner, we also discussed our differences and the way forward, including the Trans-Pacific Partnership, the TPP, as well as the human rights issues. At the same time, we discussed and shared our views on the recent developments in the South China Sea, and also shared our concern about the recent activities that are not in accordance with international law that may complicate the situation. Tôi đã trân trọng mời ngài Tổng thống và phu nhân sớm sang thăm Việt Nam. Tổng thống cũng đã vui vẻ nhận lời. And I had the particular honor to extend our invitation to the President and First Lady to visit Vietnam, and I'm glad that the President had graciously accepted my invitation. Một lần nữa tôi xin cảm ơn ngài Tổng thống và chính quyền Hoa Kỳ đã mời tôi sang thăm Hoa Kỳ, đất nước rất là tươi đẹp, và chúng ta đã có một cái cuộc trao đổi sâu sắc và thú vị, cũng cho tôi gửi lời hỏi thăm đến cộng đồng bà con Việt Nam ta đang sinh sống, làm việc, học tập ở tại Hoa Kỳ, và chúc cho quan hệ hai nước chúng ta ngày càng phát triển tốt hơn nữa. Once again, I would like to thank the President and the U.S. government for inviting me to visit your beautiful country, and allow me also to take this opportunity to send my greetings and best regards to the Vietnamese community here in the United States. We hope for further growth in our relationship. Xin hẹn sớm gặp lại. Hope to see you again soon. Thank you.